có tăng tạo một tủ mò xử lý mò tể mò tơi mò tao hầu mò lệnh sức cư mò đúa mò bát sang mò tể tơi vử có tuy hồng đâu dạng chua lù lo yên khu chữ rong có một khu chữ khu mò lo yên khu chữ tao rong cú số khang sẽ mà một tủ chua khu tao có dạng mò nó có khu tao cú số khang tủ bắt số tông giờ 0819101188 là sẽ có cái bản cho cú auto Facebook nhớ tuần nó cú mà đi sang chua tôi đâu có nhớ rong rồi này cho lên số tủ đó nông nó chỉ cú yêu món giờ khó bắt thay cho lựa chọn nữa giờ mua bay để đại yon giờ lúc số tông nữa lại ý nó để bữa lăn lòng lúc tháng là hàng cả hạt ta bữa tàu chạy giờ bay chào ý chào nhẹ để giờ yon lúc số tông cả khó ó đó nó chỉ bữa mới ít lại hạt ta yon giờ ngang lúc số tông lúc rồi trên giờ chỉ nhẹ lúc số tông nó trên giờ ngang dàn chạy chắc ăn tôi cho bữa thấy lúc che tròn dạ họ lựa chọn khó bay nó chỉ hạt ta lúc số tông nhiệt tuổi nhiệt luôn đó nó chỉ giờ ngang to rau y chỉ bố khâu tròn dậy rau ó nó chỉ bố lá lông nó sẽ trồng che tròn dậy nó ơi bố mà bỏ thay rau lên nó ơi họ giọt lại pi to mú nó chỉ giờ bố mới ít lại thấy dáng lu phù máy bố mới ít lại ấy gì bị nhẹ nhẹ chi lại á chi cho nó là mà cho lu sau lu mà hành máy nó là mà chỉ pi nhớ làng lố nó chỉ pi hồ dáng nó当时mình mong bò mong mì cà mà không chịu bao thì giờ mình muốn hạ lại chả chị cũng muốn hạ lên là mình cho mình một bít lại để bỏ thay chơi do ta lại cứ lưu số giờ phải mua cho lũ ớt tới nó tên rằng ngăn đó một tay bố lăn lông thử tại bố giải lại cha trong rằng ngăn cho lũ xí họ dọn giải lũ số tông nó chỉ do ta giải mua bông tờ han giải mua tốt lấy túa nó chỉ bố chỉ lá lông trong giải nó nữa giờ họ tại nhớ em giải chỉ ôn giải sử dụng lúc máy ai cha hô cho tông có là cha tổ là do bùi khó từ cha cháy lúc mà máy nó chỉ hắn yang cái hạt ta rằng ngang lông tổ bố lăn lông mua lúc cha rau y bố khâu trong giải rau ó nó chỉ bố y mua lúc cha trong giải chỉ bố giờ lúc máy lố nó chỉ bố làm thả bay lúc xong nó thôi bố bỏ hành bay lúc xong nó bên nhà làng thì không bỏ hành nó当时họ để mấy mông mấy cá mông bò mà mấy hạ lấy chàng ủa mấy lá thả lấy chàng ủa họ bên mông nhà làng lố nó thì ta bố bỏ hành bay lúc xong nó là mà ấy họ đang giải mua tới nó tên giải lan giải giải mua cháo nó tên giải lan giải họ giờ họ chỉnh kinh tế nó chỉ họ ta nhỏ anh chỉ tôi nhí nó chỉ bố mua lá thả tàn cho để bố gì thông gì mỗi lúc che tròn dậy là tôi tàu bố gì khu tròn dậy là tôi tàu play nó là mà cũng mua béเขาจะเจ๊งจนจะน้อยน้องนอต่อมือกูมัวบ่ไทยตานจนจะไหลกูหาเจ้าก็ตานจะตัวเป้กูหาตานชาวตัวแม่ตานจะตัวเป้น้องน่ะน้องกูป้องเป้น้องเสียหายบุริษากูอดจะต่อกูป้องอีหลังอ่อนเนี่ยก็เนี่ยหลังเลยว่าอย่างตัวแม่ตาจะจีป้องต้นบีตัวสูกูย้อนจะรู้สตองหรอกูย้อนติดไล่ติงแบลกูย้อนต่างแต่กูรู้เช็ดไล่เป่าสองตู้เช่นจงกูย้อนไล่เป่ากูจีต่อชีละมัวกูจีต่อตัวปานไล่หอนจะจีย้อนตัวไต่ไล่จงเลยจะหาตัว理想จะจินต่อโจอูนั่นเลยว่าหันอย่างตัวแม่เป่านั่นเลยจะอย่าป้าไทยแต่ยี่มัวจะเจ้านะกูหันอย่างตัวแม่ฮะแต่จะมัวซีมัวชัวนะเจน้องนอตอนเด็กกูหาเลยนะตัวก่อนจะนะยอดก็จัวก็เจก็ไล่กินสาวเตติต่อเขาติดจีหูก็แช่ก็หูโซต้นต้นโจกูถะก็จะก็แต่ก็ป้าไทยกูมัวจะต่างนะยอดแต่น้องนอจะต่อจะชอบไอ้ก็หาจุดมันจะตีก็มัวกูชัวจุนได้ก็มัวไล่กินเขาเตติต่อก็มัวกูหาเจ้าอู้เจ้านอเจกูดูก็อยู่ใจนะสิน้องนอมึงจะต่อนั่นใจนะยอดแต่กูยิ่งจีต่อยลูกชัวก็กูยิ่งจีลูกหาก็อีข้อเพเนี่ยก็ตัวเชียนเนี่ยเลี้ยมัวกูจีปุ๊บป้องกูใส่เตก็ตัวปีตัวนี้นี่หมอจนทางลูกได้เชิญนอละก็ตัวจีป้องเก่าเชียแล้วมัวอีปลัวโซก็จีป้องอีอย่างชูเลยนั่นละมั้ยจีป้องอีอย่างชูจกูรู้หลอกเก้ารู้เตะแล้วรู้เตะดีนั่นละมั้ยหายไม่เจ๊งจนไม่จีป้องไม่ตาโอ้ยจีเจียกูรอนอนใจอีล้ำตรงเนี่ยก่อนกูหันยิงจนไม่ตาจะจีมัวเกียดตัวเชี่ยรงเลยจังใจยศกี่หล่อละจังใจเลยจะมัวละอ้อปวดเชี่ยใจเลยมัวละอ้อใส่เนี่ยนะแต่ไหนละเมื่อเด็กก็ยังได้หาวนะเด็กกูหันใจแต่กูจีโร่กูมัวว่ามัวเจนย่อกูมัวว่ามัวเจนย่อกูมัวละเตี้ยหน่อยก็จะจ่อนี้แล้วเขาป้อมัวก็ตีวันเจกัวตาเลยเจก็การจัดการมึงเจจัดการจะมึงเยอะตีเจเข้าเจจะก็ตัวเงินนั่งละจะมึงเยอะตีจะชูจะก็ตัวเงินนอเจกูตีตู้ตีเงินลูกตังเลยเจกูจีโร่เนอะเจกูปั้นเลยปอนแต่ก็ลูกใช้ลูกจุดสิ้นใจตัวจีโอ้ยลูกโจกูหาตาเลยนะเราอะไรก็ปั้นกูจุดสิ้นน้อยก็ตัวจีอยู่อีเส้นเนี่ยเจก็สอดตู้เชื่อว่าเจกูยังมึงเจดูเล็กๆอยู่ตีมันเนี่ยจะปวดขี้สุดแต่กูยังมึงเจก็สอดตู้เชื่อ
em nó là cái này gì có cái là nó cha bé chờ thì có tôi trả cú chỉ mà cái tôi xe cú chỉ mà cái chỉ trong giờ nè cú bún giờ nó tạt lại bằng để cú lúc xe luôn chứ này当时mà cú hành nhà rồi mẹ ta ở nhà cú luôn dần bảo lên nó là giờ chỉ cú bảo lên nó này nó cũng mà bắt thay cho tặng cho mẹ lại nữa cú khát chính mình cho mẹ ta giờ nhưng mà bắt thay cho cháu rồi lúc sau tặng thì nhưng mà bắt thay cho cháuเลยha giờ nhưng chỉ bằng in bi ý số chỉ buồn như lẽ muốn giờ nhưng chỉ bằng này nó qua cho mẹ nhang để cho mẹ ta cú cho bây giờ chỉ nên xe bùa từ mùa gió số đông là mùa gió như thế mà tàu lâu tây co mà cú hành nhà đó mày đấy bùa chỉ muốn tàu là bùa một bao chỉ bùa bọn tàu cho chết đồ lụt cũng đấy cú hành nhà trong giờ ta cú yuan giờ lúc số đông mà cú chỉ bùa kia chỉ bùa liêm mùa cú chỉ bùa kia ít chia trong chẳng giờ ít lâu hạt sáng cũng đâu trong chẳng giờ chỉ hà này cũng mà mình chính lên nó cho mày bao nó nông nó cú hành ra lâu nó cho trồng cho là bùn dần gì nó có ra lâu nó cho trồng cho con này giờ nó cũng chỉ giảng cũng chỉ chùa cũng chỉ chúa nè tôi chỉ để cái lúc cái nít to hả ta nạt công nó đó nếu ở tôi chưa gì tại cố máy mới sang tôi cho trồng cho cái tiền sao lúc máy đời mới sang tôi cho trồng cho cái tiền nó cố chú mong đâu ha bây giờ bao giờ lang nhỉ cố mua hả này cố chỉ là này lùa này chọn nhỉ lên giá cố chỉ là này khát thanh lên giá nè giờ đây cũng mới ít bữa chân nhà là cũng chỉ mới cho nó khát thanh rồi xong rồi đây là bây giờ mình nung của cháu nó rong mình mà kha mình mà bao lên từ hà lô rong chân rồi tất cả nó tất cả xuyên rồi tất cả đang tất cả tủ dục học của bây giờ nông nó giờ lên thì trang chỉ trang rồi luôn nung là cái nông nó giờ tất cả có tay chơi dù bây giờ cũng khe chân cho cái này rồi đó cũng tu hàng của gia sai tàn cho nông nó lại cũng thiếu giải cả tàu kênh thì tao có chơi cũng chốt nông lên cái gì là chỉ cái lúc khán giả cái là nó cũng được cái vật tròn nó cũng như phong cho cái làng cái lúa tàng nó cũng phong cho cái mua cho tao cái giá cho cái nó cái tua cái tròn nhỉ cái khí nhẹ cho nó đây nó cái ít lại ăn là xí tệ cái chúng mà bây giờ mình giờ tao cho nó cái ít chót cũng là còn cái cho bao học của chúng mà cho là nhiều cái nó bắt chạy cái lại bao cho cái tròn nhỉ nè nó cái lúa tao mình chỉ cái giá cho cái mua nó cái chỉ xe tại lúa kháng cho sống đây nó cái tới cái chỉ trồng lên từ mà cái ý cái chạy lúa lại lúa tây bị tây con mà là nhung cả bây giờ con chỉ cho của tụi nó mà có anh cha nó cả ta có chỉ tua mà cũng chỉ chế cũng chỉ tua cả chỉ chế này có anh cha nó cả nè nông mừng mà có anh cha nó cả ta có toàn nông từ một nó một chữ yêu cầu có tổ chủ công ngang mà có lớp bát chế mà có tao chẳng trung trình đó có anh cha nó cả có cái làng cái lúa tu ấy có chính phang này nông nó giờ ta tu tao sẽ phong cho tao cả một ngàn của mà có anh cha nó cả ta cũng tu nó cũng phong của cả một ngàn của đấy anh ta có tại ra nông nó qua cho cả ta bây cho nó chưa tu chưa trang đấy cổ trang đấy để quan gia nó có tông nó đấy là giờ có sắm nó để có tí rong bây giờ có chỉ sắm nó chỉ có tua thì có tí lúa bát thôi cả ta cũng sáu lúa cho chơi mua qua cho cả ta nhìn nó cũng tao tàn thọ đấy nông từ cũng nông đi lao chơi mua ta cũng tao sáu lúa cho đi lao chơi mua sơn chú là trồng tu là nhớ bù trời xuân mồng có mua cho tao bát thôi luôn mà cái gì đi làm ta nông nó qua cho cả ta cũng mới kiến gia nhìn đó có số cũng chơi nè nó chắc là rồi bây giờ mà qua anh gia nó cả ta giờ chỉ nó mà có chỉ chơi ta qua cho cả ta tàn nó là cái gì chỉ có cái gì anh được có ốp lau số của hạt giang chạy cho cả cho trồng cho cả ta dạy giờ ta có tua lại là cũng khơi nó có khoan gian cho cả sợ cho cả lũ là cũng chỉ cho cả được có ốp lau cây này bưng dạ này của anh giang nó có ta con chi trong lên thì con chi trong của tụi nó là cái này nó cho cả tua mới là cũng chỉ khơi cả cho cả được có hạt lau bây giờ của anh giang nó con gì cũng chỉ tụi mình liệt sức cây này lấy con gì cú giờ không mua khó tranh qua khó chơi á, cái chia tôi mình nhỏ gió, cái tủ trâu trâu nó cái tủ giấy tòng gây tàu cái lên tiền đồ cái ô rong chủ tàu cái chỉ là cái ô số tụ khó cho cái mà cái giờ mua lúa cho lúa chọn gì trong gì hàng chọn tao trong hậu bể quan gia nó còn gì nữa nông nó còn chỉ trồng lên thì mà chỉ lấy cái ta chỉ lấy cái cho nông nó còn chỉ trồng cũ mà quan gia nó còn gì cú giờ mà cái lấy ta lấy chỉ lấy cho sẽ cái bộ mà bị cho luôn đi đây nó sinh trong còn diện trong còn nữa cú khai chạy dùng cho cái bao vấn đề sư nông nó cú phong chỉ tao cái mà cú chỉ ở đây chỉ nhớ làm nó nền lên đàng cú chỉ ở nó cú chưa lên mót luôn cú chỉ ở nó nhớ làm đây chỉ nó ăn tròn sang luôn đàng nông nó cú giờ phong cho cái tu kỹ làm kỹ lúa cái mình tàu dù to lấy cú cái lấy bao nữa cú hành giam chạy nó cho cái bao khó tranh giờ mấy lấy tiền sao bao khó tranh giờ tàn giờ mất tao bao thay tao thằng lá khang
còn giờ mới cho nó cho sổ hoa cho nó giờ cũng tao nó rồi nha ok luôn giờ ta cũng chỉ tao nó rồi nha xong nó rồi tuần rồi chỉ tao rồi nha nó rồi tuần rồi chỉ tao ban trái bây giờ nó hàng giang rồi sông tung muôn tu hú mà ăn mua lu thà là hàng tao bỏ thử sang giang trái tôi cho thà là hàng sang giang trái tôi cho tôi chủ quy mua máy cả hàng giang trái tan rồi cho nha cũng chỉ là tuần rồi cũng chạy tê giờ rồi hạt ta cũng nó rồi cái ở lăng nha cái anh rồi lúc mấy nhiều con nền cầu chưa lăng bê bùa số nó hàng giang ta trăng tê sổ luôn tu giờ rồi cho cũng rồi tuần rồi ya lươn rồi ya cá rồi chỉ tao chỉ ban trái bây giờ nó giờ ta cũng tao nó rồi nha quan giang cái ta chỉ lúa lúc khi nó cũng tuần mình cũng chỉ tao nó bây giờ quan giang đó cái ta nông nó rồi hạt cũng phong chỉnh cho chỉnh nó trong cái rồi chỉnh dùng chỉnh chỉ số nông nó cũng ya做管多管rồi cái một chuồn不觉也một chuồn rồi nhung số quan giang lên này rồi rồi